Thưa các bạn, sáng nay có hai bạn đến chơi nhà tôi. Thấy khóm hồng tỉ muội nơi đầu ngõ. Vào sân nhìn giàn lan nhỏ. Một anh bảo hoa hồng tỉ muội đẹp hơn lan rừng. Thế là hai người tranh luận một hồi. Người thì cho là hoa lan đẹp hơn, thơm hơn và quý phái hơn. Người lại nói hoa hồng dễ chăm sóc, vẻ đẹp và hương thơm chẳng kém cạnh gì. Tôi chỉ mỉm cười và thưa cả hai người đều đúng, vì đấy là thẩm mỹ và sở thích cá nhân. Tôi nói vậy không biết có phải là ba phải. Xin mời các bạn cùng nghe bài Tản mạn về hoa, đăng trên trang minhhangco.com. Mời các bạn cùng nghe. Hoa mang đến cho con người bức thông điệp về mùa xuân. Vì thế từ lâu hoa trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho tao nhân mặc khách khi nói về mùa xuân. Người ta yêu hoa vì hoa mang lại hương sắc cho cuộc đời. Yêu hoa chính là yêu chuộng cái đẹp, tôn vinh cái đẹp. Mỗi loài hoa có vẻ đẹp riêng của nó. Thêm vào đó là ý tưởng của con người đã tạo cảm xúc thẩm mỹ khi thưởng thức các loài hoa. Chu Đôn Di ngày xưa cho cúc là hoa ẩn dật, mẫu đơn là hoa phú quý, sen là hoa quân tử. Ông yêu nhất là hoa sen. Ông yêu hoa sen ở chỗ mọc lên từ bùn nhơ mà chẳng nhiễm, vẻ đẹp thanh thoát chẳng lả lơi, thân trong thông ngoài thẳng, không nhánh không cành, hương thơm thanh đạm. Trong nhà Phật, hoa sen tượng trưng cho tinh thần vô nhiễm, vì sen vốn tinh khiết, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Phật giáo Tây Tạng đôi khi không thờ hình tượng Đức Phật mà chỉ tôn trí chiêm ngưỡng hình tượng hoa sen. Còn Đao Tiêm, một danh sĩ ẩn dật đời Tần rất yêu cúc, ông cho rằng cúc có thể sánh với đức người quân tử, vì cúc là giống cây dễ trồng, lại không phiền công vun tưới. Cũng như tính con người vốn thiện, cúc đến mùa thu thì trổ hoa, hình, sắc đều đẹp. Đến mùa đông sương giá, trăm hoa đều tàn, chỉ còn cúc hiên ngang trong tiết lạnh. Cũng như người quân tử, chẳng đổi tiết tháo dù gặp gian hiểm, nguy nan. Đối với Nguyễn Trãi, danh nhân văn hóa nước ta, thì hoa càng mang đậm đà thi vị. Ông đã tìm thấy vẻ đẹp và ý nghĩa tư tưởng của mỗi loài hoa trong phần thơ nôm Hoa Mộc Môn. Của ông có rất nhiều bài vịnh hoa bốn mùa rất hay. Chẳng hạn những câu vịnh bộ cây cảnh tùng cúc trúc mai của ông. Tùng cội dễ bền, rời chẳng động, tuyết sương thấy đã đặng nhiều ngày. Trúc huống lại nhưng nhưng trăng bén tục, trượng phu tiết cứng khác người thay. Cúc hoa nhẫn rằng đeo danh ẩn dật, thức còn thông bạn khách văn chương. Mai xuân đến hoa nào chẳng tốt tươi, ưa mi vì tiết sạch hơn người. Ngoài ra ông còn vịnh các loài hoa tiêu biểu cho bốn mùa xuân hạ thu đông, đây gọi là bộ tứ thời. Xuân đào đông phong ắt có tình hay nữa, kín tiễn mùi hương để động người. Hạ liên, sen, gió đưa hương, đêm nguyệt tĩnh, trinh làm của có ai tranh. Thu cúc chuốt lòng son chẳng bén tục, bền tiết ngọc kể chi xương. Đông tùng đống lương tài có mấy bằng mày, nhà cả đòi phen chống khỏe thay. Người xưa cho các loài cây, loài hoa như tùng cúc, trúc mai có phẩm chất tốt đẹp, nổi bật
có thể đem so sánh với nhân cách đạo đức của con người. Tùng chịu được tuyết sương, trúc tao nhã, cứng rắn. Cúc đẹp bình dị, gần gũi với khách văn chương, người ẩn dật. Mai đẹp đơn giản nhưng tinh khiết, vững chãi với tiết đông, giống như lòng kiên trinh của con người. Ngày nay có đến muôn ngàn loài hoa đậm đà hương sắc được con người yêu chuộng. Đó cũng là sự hướng đến cái đẹp, tôn vinh cái đẹp của con người. Con người ngày càng tìm cho mình những nhận thức, cảm xúc thẩm mỹ, ước muốn tô đẹp cho cuộc đời. Người ta cho rằng loài hoa có một thứ ngôn ngữ mà con người không thể diễn tả bằng ngôn từ một cách tinh tế và trọn vẹn ý nghĩa. Ngoài việc mang đến cho con người những bức thông điệp về bốn mùa, thì hoa còn mang nhiều ý nghĩa khác. Một số loài hoa biểu lộ hầu hết ra ngoài những ý tưởng mà chính chúng là những đại diện sống động. Đó là lời nhận định của một trong những cuốn từ điển về hoa đầu tiên được xuất bản tại Philadelphia năm 1870. Thật vậy, chẳng hạn hoa sen thì tinh khiết, không bị ô nhiễm dù sống trong bùn nhơ nước động. Nó xứng đáng là biểu tượng cho người quân tử. Hoa cúc thì mộc mạc, đơn sơ, vẻ đẹp thanh cao chính là biểu tượng của đời sống ẩn dật. Ngày nay, ý nghĩa biểu tượng của hoa càng phong phú hơn. Một loài hoa tùy vào vẻ đẹp, sắc thái và cách thưởng thức mà có giá trị, ý nghĩa khác nhau. Hương thơm nồng nàn hay dịu dàng, thanh thoát, màu sắc tươi sáng, rực rỡ hay ảm đạm, u sầu, tẻ nhạt sẽ biểu lộ những ý tưởng khác nhau. Cũng là một loài cúc, nhưng đóa hoa cúc trắng thường được tượng trưng cho sự hồn nhiên, ngây thơ trong trắng. Còn cúc vạn thọ vàng tượng trưng cho nỗi thất vọng, buồn đau. Người phương Đông xem cúc là biểu tượng của sự thanh cao thoát tục, nhưng một số nước phương Tây xem hoa cúc vàng là loài hoa tượng trưng cho điểm gờ. Hầu hết các quốc gia trên thế giới đều chọn hoa hồng là biểu tượng của tình yêu và sắc đẹp. Vì được mệnh danh là hoa tình yêu, nên ý nghĩa tượng trưng của hoa hồng cũng hết sức lý thú. Hoa hồng trắng tượng trưng cho mối tình trong trắng. Hoa hồng đỏ đậm tượng trưng cho tình yêu cháy bỏng. Hoa hồng đỏ thắm tượng trưng cho tình yêu nồng thắm. Hoa hồng đỏ than chỉ nỗi đau thầm kín trong tình yêu. Hoa hồng vàng chỉ tình yêu tươi sáng nhưng không bền lâu mà đang dần dần nhạt phai. Có thể nói hầu hết các loài hoa đều được con người quy ước cho những ý nghĩa để xem nó là biểu tượng của cuộc sống. Hoa là biểu tượng của tình bạn, tình yêu, đạo nghĩa vợ chồng và trên nữa là luân thường đạo lý, triết lý cuộc đời. Hoa mẫu đơn tượng trưng cho vinh hoa phú quý, hoa cúc tượng trưng cho sự thanh cao thoát tục, hoa sen thể hiện cho sự thanh khiết và thánh thiện, hoa mai tượng trưng cho đức kiên trinh, hoa lan tượng trưng cho vẻ đẹp lộng lẫy, cũng tượng trưng cho đức cao trọng vọng. Hoa đỗ quyên mang ẩn ý nhớ nhà, các cây vạn niên thanh, tùng la hán, trúc, lan quân tử thì thể hiện cho trường thọ, mạnh khỏe, vân vân. Con người gửi gắm vào các loài hoa biết bao ý tưởng tốt đẹp và những lời nhắn nhủ thầm kín. Còn rất nhiều ý nghĩa hàm chứa trong các loài hoa mà có lẽ chỉ những người yêu hoa cảm nhận được niềm vui tao nhã khi đắm mình trong thế giới các loài hoa mới có thể biết hết, hiểu hết. Mùa xuân đã về, trăm hoa khoe sắc thắm, thoảng đưa hương, khiến cho lòng người càng thêm xuân phơi phới. Thưa các bạn kính quý,
Để khép lại clip này, xin mời các bạn nghe bài thơ Hoa Cỏ May của Xuân Quỳnh. Cát vắng sông đầy cây ngẩn ngơ, không gian sao xuyến chuyển sang mùa. Tên mình ai gọi sau vòm lá, lối cũ em về nay đã thu. Mây trắng bay đi cùng với gió, lòng như trời biếc lúc nguyên sơ. Đắng cay gửi lại bao mùa cũ, thơ viết đôi dòng theo gió xa. Khắp nẻo dâng đầy hoa cỏ may, áo em sơ ý cỏ găm đầy. Lời yêu mỏng mảnh như màu khói, ai biết lòng anh có đổi thay. Xin cảm tạ các bạn lại hạ cố ghé xem. Thân ái kính chào các bạn.